bốc vào đấy còn ngâm vào đấy mai giả ngược kéo. Cái nào kia cái đồ cũ này nó bày cần đấy. Nhà Hải Phòng ấy. Ôi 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 thôi xong rồi. Ôi giời ơi. Oan gia rồi. Em nhắm mắt vào. Ôi khổ thân rồi. Ôi giời ơi. Trơn quá đi ô tô. Trơn quá.